Can we dance in the moonlight, hold hands if the mood's right, make plans to the sunrise and sleep till noon. I'll take you to the beach, get our toes wet and leave after sunset. And I would do it all again, cause I don't want my day to end with... Hello mọi người, hôm nay tụi mình sẽ làm một cái vlog chuẩn bị quà cho bạn mình. Thì mình có hai đứa bạn, một đứa thì ngày mai sẽ tốt nghiệp và một đứa ngày mai thì sẽ có tiệc chia tay nó làm chung với mình. Và nó sắp quay trở về Hồng Kông mãi mãi luôn. Nên là mình muốn mua cái gì đó tặng. Rồi mình cũng sẽ chuẩn bị hoa cho cái con nhỏ ngày mai tốt nghiệp nữa. Dạo này thì mình đang tập đan len, đang móc, nên là mình muốn làm một cái gì đó kiểu DIY, đan để cho có kỷ niệm, cho nó có ý nghĩa. Chắc là mình sẽ làm những cái đó nhỏ nhỏ thôi, tại ngày mai mình phải tặng rồi, mà hôm nay mình mới đi mua rồi mình mới bắt đầu đan. Chắc là sẽ là một cái cup holder, tại vì nó một đứa thì rất là thích uống nước, rất là hay đem theo bình nước các kiểu. Một đứa thì công việc của nó là barista, nên là nó cũng liên quan một xíu, thấy cũng hay. Đây là full outfit. Phòng mình bừa quá. The day you got me thinking about you. It's getting hard to move along without you. I've been talking to my homies, they quite lots about you. Yeah, you've got my world spinning. I can be myself, but when you're around I can be myself. You bring out the very best of me. You're everything I would ever need. Ever since I felt the rush that came along with every one of your touch. I know you said I shouldn't ask for much, but I will love. Nãy giờ mình đi tùm lum chỗ cái xong bây giờ mình đến gần cái chỗ Michael á, để mình mua len á, thì mình khát nước quá. Thế mình ghé vô mình làm một ly strawberry acai. Mặc dù trời hôm nay hơi lạnh nên là uống cái này sẽ bị lạnh người hơi á, nhưng mà mình thèm quá, kiểu tại mình rất là thích những cái refresher của Starbucks. Người ơi, đây nè. Nó hơi khó để tìm len cho nam. Mấy cuộn này chắc cũng được ha. Reminiscing all that happened last summer. Ivory covers brushing off your skin. Had lost the same but didn't know where to begin. And now we're contemplating where do we meet, yeah. Every night I feel the tremble of both your sleeves. Funny how a passing moment can change so quick, only for me to learn that you make me so weak. Stop playing and pretend you know that I still want you till the very end. Do a single yarn over and pull through. Yarn over and pull through, and then turn it around. You'll continue this. Can we dance in the moonlight, hold hands if the mood's right, make plans to the sunrise and sleep till noon. I'll take you to the beach, get our toes wet and leave after sunset. And I would do it all again, cause I don't want my day to end with always running in circles, trying to make up my mind. Should I ask you? I'm too scared to ask, but I'll probably ask you this time. It's been a couple of hours, a couple of days
Trying to choose where I wanna take you and rehearsing what I'm gonna say. Cause I have been planning for quite a long while. Been asking your friends how to best make you smile. And I don't wanna mess up like I always do when I try to say this to you. Hello mọi người. Bây giờ mình đang đi mua hoa cho ăn Thư. Đáng lẽ là hôm qua là mình phải mua rồi, nhưng mà đến 4:30 chiều mình định đi thì người ta đóng cửa. Không hiểu tại sao lại đóng sớm vậy, nên là hôm nay mình phải đi sớm. Ok. Xe nhất luôn. Đây là outfit của em này. Đúng rồi. Đây là chỗ mình sẽ mua hoa. Đây bông. Yeah, this good. 179. Right there. Over there. Okay, Sorry, thank you. Can I get the receipt? Yeah, right there. Have a nice day. Thank you. Yeah. There you go. Okay, thank you. Good to see you. Đây là đó hoa mình đã chọn. Rất là sặc sỡ. Tại mình rất thích những cái thứ sặc sỡ nên là chọn một bó hoa như vậy, người nhận nhìn đến sẽ nghĩ đến mình. Thật là đầy chủ ý anh thôi ha. Ok. Bây giờ tụi mình đang đặt xe để đi qua kia. Đáng lẽ thì tụi mình định đi xe buýt, nhưng mà trễ rồi nên phải bắt Uber để qua cho kịp. Đang quay nè. Đây là cái này nè. Đó là cái gì? Giới thiệu đi Cái chứ. gì vậy? Mở ra. Được cho cheesecake. À cái này anh với em tự hỏi. Cheesecake với $55 đó. Ủa ghê vậy? Không, cái lễ của này của nó Mình để tưởng sáp hoặc là sốt. Mày tưởng cái gì? Ê, hình như hôm qua em nói. Trời, anh đã Hiểu chưa? Trong sáng chưa? Hiểu không? Ok. cái buồn chip của Dùng với Simo. tôi mệt ghê.